Câu chuyện tiếng chuông buông xả. Một người đến gặp thiền sư, lòng đầy phiền muộn và lo âu. Con mệt mỏi quá, không thấy bình an ở đâu cả. Thiền sư không nói gì. Ông thỉnh một chiếc chuông, rồi bảo: hãy lắng nghe trọn vẹn. Người ấy lắng nghe, và tâm dần lắng xuống. Chuông đã tắt, nhưng sự yên lặng vẫn còn. Bình an không đến từ bên ngoài, mà từ chính hơi thở chánh niệm của con.